Quý vị và các bạn thân mến, Hòa thượng Thích Chí Thoát là một trong những vị hòa thượng được rất nhiều Phật tử hải ngoại và trong nước biết tới bởi đức hạnh, tài năng, tấm lòng nhân hậu. Ngoài ra thầy cũng khá nổi tiếng trên mạng xã hội với những bài giảng Phật Pháp, những bài tụng kinh chú rất hay và cực kỳ ý nghĩa, mang tính truyền tải cao. Qua bài viết này, kênh YouTube Tôn giáo Tín ngưỡng sẽ giúp quý vị và các bạn tìm hiểu rõ hơn về tiểu sử bản thân, quá trình tu hành đạo nghiệp, thầy ở chùa nào và những chia sẻ về kiến thức lễ lạy, tụng kinh Phật của Hòa thượng Thích Chí Thoát thông qua nội dung chi tiết trong video sau đây. Tiểu sử Hòa thượng Thích Chí Thoát là ai? Hòa thượng Thích Chí Thoát hiện nay chưa rõ thế danh cụ thể, cũng như ngày tháng năm sinh chưa được ghi nhận. Chỉ biết rằng trong một bức tâm thư được thầy đích thân viết vào ngày 20 tháng 3 năm 2015 tại Hyeogowa, Hà Lan để gửi tới đông đảo chư tăng ni, Phật tử và những nhà hảo tâm, thì bản thân thầy có tự giới thiệu mình là đệ tử của Đại lão Hòa thượng Thượng Huyền Hạ Vi tức Thích Huyền Vi, thuộc dòng Lâm Tế Chánh Tông đời thứ 41 và là người khai sáng lập nên Linh Sơn Tự Viện vào ngày 30 tháng 1 năm 1977 tại quốc gia Pháp. Được biết, Đại lão Hòa thượng Thượng Huyền Hạ Vi vốn sinh năm 1926, mất vào năm 2005, quê quán tại tỉnh Ninh Thuận, Việt Nam. Ngài là người đã khai sáng và xây dựng nên giáo hệ Linh Sơn thế giới cho đến nay. Giáo hệ này đã phát triển chi nhánh ra khắp Nam Châu với hơn 50 đơn vị tự viện và Hội Phật giáo Linh Sơn, trực thuộc Giáo hội Phật giáo Linh Sơn thế giới. Hiện tại Hòa thượng Thích Chí Thoát đang đảm nhận vai trò là viện chủ của Linh Sơn Tự viện Windsor, có địa chỉ tọa lạc tại số 706 Goy OSC, Windsor, On 9A1H6, quốc gia Canada. Thầy được đông đảo chúng tăng ni, Phật tử biết tới thông qua các bài giảng Pháp vô cùng tích cực, có giá trị ý nghĩa cao tại nhiều ngôi chùa lớn nhỏ ở cả trong và ngoài nước. Do thầy chủ yếu sinh sống tại nước ngoài, cho nên những buổi thuyết giảng Phật Pháp của thầy đều được thực hiện tại các ngôi chùa có địa chỉ ở nước ngoài. Do đó mà Hòa thượng Thích Chí Thoát đã được đông đảo chư tăng ni, Phật tử đang sinh sống và làm việc ở nước ngoài biết đến và yêu quý, mến mộ. Quá trình tu hành và đạo nghiệp của Hòa thượng Thích Chí Thoát. Hòa thượng Thích Chí Thoát vốn được biết tới là một trong những vị hòa thượng có tầm ảnh hưởng lớn đối với nhận thức và tư tưởng của nhiều tín đồ, tăng ni, Phật tử ở nước ngoài hiện nay. Thầy không chỉ được yêu mến bởi sự sáng suốt, tài năng, trí tuệ, mà còn bởi sự đức độ, gần gũi của thầy khi không ngại dành nhiều thời gian để trò chuyện cùng các chư tăng ni, Phật tử. Đồng thời thầy cũng hay tổ chức các buổi dạy nấu ăn những món chay cơ bản, đơn giản, thanh tịnh, tinh tế và đẹp mắt cho mọi người. Hay là thầy cũng có thể đưa ra những đóng góp thiết thực đối với nhiều chư tăng ni, Phật tử đang gặp khó khăn trong cuộc sống. Thông qua những buổi thuyết giảng Phật Pháp của mình, những cuộc trò chuyện của Hòa thượng Thích Chí Thoát đã giúp cho nhiều chư tăng ni, Phật tử có thể hiểu sâu rộng hơn về Phật giáo hay đạo Phật nói chung. Ngoài ra thầy còn giúp họ có thể biết cách để sống tốt đời đẹp đạo hơn, nuôi dưỡng lòng từ bi hỷ xả đối với vạn vật, cùng với đó là tình yêu thương đối với cuộc sống vẫn còn nhiều gian khổ, khó khăn này. Do đó nếu như có điều kiện, bạn hãy thử một lần đến thăm và nghe Hòa thượng Thích Chí Thoát giảng giải nhé. Hòa thượng Thích Chí Thoát đang ở chùa nào? Hiện nay, Hòa thượng Thích Chí Thoát đang là trụ trì của ngôi Linh Sơn Tự viện, có địa chỉ tọa lạc tại số 706 Goy OSC, Windsor, On 9A1H6, quốc gia Canada. Linh Sơn Tự là ngôi chùa được thành lập vào năm 1980. Ban đầu ngôi chùa này được xem là nơi tụ tập riêng tư để thờ phụng cho thế hệ truyền nhân Việt Nam đầu tiên ở thành phố Windsor, Canada. Sau đó chùa Linh Sơn đã được công nhận chính thức bởi trụ sở Linh Sơn thế giới ở Paris, Pháp vào năm 1990. Chùa Linh Sơn hiện nay đã được mở rộng đến 3 lần, cứ mỗi lần mở rộng thì chùa sẽ trở nên to lớn hơn và đẹp mắt hơn. Các cơ sở có từ thành phố Windsor và Essex County cho đến tận thành phố Chatham, London. Bên cạnh việc thực hiện các nghi lễ tôn giáo hàng năm của Đức Phật, thì ngôi chùa Linh Sơn Windsor còn tổ chức các ngày kỷ niệm nữ thần Mercy, ngày của mẹ Vũ Lan, cho các tín đồ, chúng tăng ni, Phật tử khác. Ngôi chùa này cũng được xem là một trung tâm cộng đồng cho người Đông Nam Á nói chung và người Việt nói riêng tìm tới để ăn mừng Tết âm lịch, lễ hội trăng, lễ hội cuối năm. Trong tương lai, ngôi Linh Sơn Tự viện Windsor sẽ được hoạt động như một cơ sở đào tạo cho giới tỳ kheo và tỳ kheo ni ở nước ngoài có thể học tập dễ dàng. Hòa thượng Thích Chí Thoát chia sẻ cách lễ lạy và tụng kinh Phật. Hòa thượng Thích Chí Thoát là nhà sư có một tấm lòng cởi mở, hoan hỷ và hòa đồng. Thầy luôn chia sẻ, giáo hóa cho các Phật tử trong đạo tràng và đại chúng về cách thức lễ lạy và tụng kinh Phật. Đã là một người đệ tử trong Phật môn,
thì chúng ta phải biết nên lễ lạy như thế nào, tụng niệm như thế nào cho đúng, đủ và luôn được cung kính trang nghiêm trước Phật. Về việc lễ lạy Phật, điều quan trọng nhất trong khi lễ lạy Phật là Phật tử chúng ta phải giữ thân được thanh tịnh, tâm luôn cung kính, tránh sự vội vàng hấp tấp, thân tâm phải đồng nhất trang nghiêm, thư thái trong khi lễ lạy Phật. Có hai cách lễ Phật thông dụng nhất, một là lễ trường quỳ tức là lễ đứng quỳ, hai là lễ đoàn quỳ tức là lễ ngồi quỳ. Về cách thức lễ trường quỳ thì Phật tử chúng ta nên đứng ngay ngắn trang nghiêm rồi chắp hai bàn tay trước ngang ngực, đầu hơi cúi về phía trước, mắt nên nhìn xuống và không nên mở mắt quá to. Khi lễ thì quỳ hai đầu gối, hai tay và trán của chúng ta cúi áp sát xuống tận đất để thể hiện được sự ngũ thể đầu địa. Đó là thể hiện sự tôn kính nhất tâm khi lạy Phật và chúng ta đứng lên quỳ xuống 3 lần. Còn về cách thức lễ đoàn quỳ thì chúng ta cũng thực hiện mọi tư thế động tác như lễ trường quỳ. Chỉ có khác nhau ở chỗ là chúng ta chỉ quỳ và lễ 3 lễ chứ không cần phải đứng lên quỳ xuống như cách thức thứ nhất. Về việc tụng kinh niệm Phật, Phật tử chúng ta cũng nên giữ thân tâm thanh tịnh, trang nghiêm thư thái, gạt bỏ mọi công việc đời thường qua một bên trước khi vào niệm Phật. Trong khi tụng niệm chúng ta nên giữ đều nhịp độ, quan trọng là ở mỗi đoạn kết thúc của một bài chú, kệ thì chúng ta phải ngân dài câu từ một chút. Khi nối tiếp sang bài kệ tiếp theo thì chúng ta nên ngắt nghỉ vừa phải, không nên ngắt nghỉ quá lâu, làm cho nhịp độ của thời khóa tụng niệm sẽ bị rời rạc. Nếu Phật tử tụng niệm ở trong bất cứ một đạo tràng nào, bất kể người chủ lễ đó là ai, thì chúng ta luôn phải nhường để cho người chủ lễ sướng trước 4 từ đầu tiên rồi chúng ta mới được bắt từ tiếp theo. Khi kết thúc một bài kệ cũng vậy, chúng ta cũng tụng nhỏ lại để nhường cho người chủ lễ kết thúc câu kinh được rõ ràng và tròn đầy. Theo Hòa Thượng Thích Chí Thoát, mỗi Phật tử chúng ta hàng ngày nếu có dành thời gian rảnh rỗi, hãy đem thời gian đó đến các đạo tràng hoặc ở tại gia để tụng kinh. Đến chùa làm công quả, nghe giảng pháp, thì trong tâm người đó đã có một niềm tin với Phật. Người đó dần sẽ được giác ngộ, biết có sự tồn tại của nghiệp báo, để rồi tự biết tu xử bản thân, sống có trách nhiệm biết chia sẻ, không vội vàng và luôn bình tĩnh trong mọi hoàn cảnh. Đó là sự tỉnh thức, rèn luyện ý chí, buông bỏ hận thù sân si, giải thoát hết đau khổ, để gia đình luôn được bình an và tâm hồn luôn được nhẹ nhàng thanh thản. Theo Hòa Thượng Thích Chí Thoát, nếu chỉ tụng kinh hàng ngày mà không chịu tìm hiểu, suy nghĩ nghĩa kinh để thực hành áp dụng vào trong cuộc sống thường nhật thì không đúng. Chúng ta cũng có thể hiểu đơn giản rằng khi người Phật tử tụng kinh nhưng trong đầu người đó không có sự thay đổi gì, không nhận ra điều gì, thì có khi càng tụng lại càng thêm nghi ngờ, càng tụng lại càng rối và chỉ phí thời gian vô ích mà thôi. Một số bài giảng hay nhất của Hòa Thượng Thích Chí Thoát. Nếu quý độc giả có thời gian và cơ duyên tới để tham quan ngôi chùa Linh Sơn Windsor tại quốc gia Canada, nơi mà Hòa Thượng Thích Chí Thoát hiện đang giữ chức viện chủ, được trực tiếp nghe thầy trò chuyện, giảng giải kinh Phật thì đó quả là một niềm vinh hạnh lớn lao đối với tất cả chư tăng ni, Phật tử đã hoặc chưa từng biết đến thầy là ai. Tuy nhiên, nếu như quý vị độc giả không thể tới tham quan chùa trực tiếp được, quý vị độc giả vẫn hoàn toàn có thể tiếp cận được với những bài giảng, những bài kinh Phật mà Hòa Thượng Thích Chí Thoát đã thực hiện trong nhiều dịp khác nhau. Bởi lẽ, kho tàng tư liệu về những bài giảng kinh Phật, những video giảng pháp của thầy là vô cùng phong phú, chứa đựng nhiều ý nghĩa và giá trị nhân văn sâu sắc. Chư tăng ni, Phật tử nếu như quan tâm thì có thể tìm kiếm rất dễ dàng trên Internet. Rất nhiều các bài giảng, các bài kinh tụng của Hòa Thượng Thích Chí Thoát được đông đảo chư tăng ni, Phật tử yêu mến thu âm, lưu lại nhằm quảng bá, chia sẻ rộng rãi trên YouTube và các nền tảng mạng xã hội khác nhau. Trong đó, các bài kinh thuyết giảng Phật Pháp được thầy thực hiện rất được mọi người yêu mến, chính vì chất giọng ấm áp, gần gũi của thầy. Đặc biệt là đối với những người Việt Nam xa quê hương lâu năm thì lại càng gợi cho họ niềm an ủi, vỗ về, thương nhớ. Một số bài giảng hay nhất của Hòa Thượng Thích Chí Thoát có thể kể đến gồm các bài sau đây. Kinh Vu Lan, Kinh Diệu Pháp Liên Hoa, Kinh Chú Dược Sư 108 biến, Kinh Sám Hối Hồng Danh, Vô Thường là Vô Thường, Kinh A Di Đà, Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nội dung video trên kênh Tôn giáo Tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.